Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh da lợn nữa. Với công thức này mình không phải tốn nhiều công để mình đổ bánh, mà khi bánh chín cũng rất là đẹp. Cái vỏ bánh thì nó có độ dai, dẻo mềm, kết hợp thêm với cái nhân sầu riêng, đậu xanh, bùi thơm, ngon lắm luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh da lợn đậu xanh sầu riêng này với Diễm nha. Mình đi chuẩn bị bột màu xanh trước, thì ở đây Diễm có 25g lá dứa. Lá dứa thì mình rửa xong mình cắt nhỏ ha. 25g này thì khoảng từ 5 tới 6 cái lá dứa. Diễm cho vào 220ml nước thiệt là lạnh, giúp cho mình xay nó lá dứa không có bị đắng. Mình có thể dùng cối xay sinh tố hoặc là máy xay cầm tay như Diễm này mình xay cũng được. Sau khi xay nhuyễn xong thì mình vắt bỏ cái xác đi, mình sẽ thu được cái phần nước cốt lá dứa. Bột thì mình sử dụng bột năng ha, Diễm có 180g. Mình cho thêm tí xíu bột gạo vào nữa là 20g, mình nên dùng bột gạo tẻ thì sẽ ngon hơn. Bột thì Diễm dùng hiệu của Vĩnh Thuận. Đường thì mình sử dụng 120g, mình nên dùng đường nhuyễn thì giúp nó dễ tan trong bột. Mình cho thêm 1/6 muỗng cà phê muối cho cái bánh mình nó đậm đà hơn. Nước cốt dừa thì Diễm dùng coconut milk. Nếu mà mình thích béo hơn thì mình sử dụng coconut cream. Mình đong vào đây 200ml, phần còn lại thì tí xíu mình dùng vô cái bột màu vàng. Mình cho thêm 200ml nước lá dứa vào và mình khuấy cho bột nó thiệt là tan ha. Nên sử dụng cái phới lòng như vậy thì Diễm thấy bột nó tan nhanh hơn. Nếu mà mình có cái tinh chất lá dứa thì mình cho thêm vào, giúp cho nó thơm và nó giữ được cái màu xanh. Diễm cho tí xíu khoảng 1/4 muỗng cà phê. Còn nếu mà không có thì mình để cái màu tự nhiên vẫn được nha. Mình khuấy lên cho thật là đều. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị bột màu vàng. Ở đây Diễm có đậu xanh đã nấu chín rồi nè. Thì cái cách nấu Diễm cũng đã chia sẻ rất là nhiều rồi. Mình muốn coi thêm thì Diễm có để cái link ở trong phần miêu tả video. Thì ở đây Diễm sẽ nấu là 100g đậu xanh với 400ml nước ha. Thêm tí xíu muối là 1/4 muỗng cà phê. Đậu mình nấu mình không có cần ngâm, và mình nấu quan trọng cho nó nở mềm như vậy là được. Diễm rất là thích sầu riêng, vì vậy Diễm thử cho vào trong bánh da lợn thì thấy ngon tuyệt vời luôn. Ở đây mình dùng 150g ha. Nếu mà mình thích nhiều hơn nữa thì mình cho thêm, tối đa là 200g. Để tạo độ kết dính thì mình cho thêm 50g bột năng, 100g đường cát nhuyễn luôn. Và lon nước cốt dừa hồi nãy còn lại đó, 200ml mình cho vào. Để bánh đẹp hơn mình cho thêm tí xíu màu vàng, cái này là tùy mình nha. Thì cái liều lượng cũng tùy cái màu mình dùng Diễm dùng cái màu này thì Diễm cho khoảng 1/2 muỗng cà phê. Rồi mình mang hỗn hợp này mình xay thiệt là nhuyễn. Diễm dùng cái máy xay cầm tay này nè. Và mình xay làm sao cho cái hỗn hợp này nó thiệt là nhuyễn mịn. Thì khi mà mình xay xong nó sẽ đặc chứ không có loãng. Để Diễm khuấy lên thử. Diễm sẽ cho thêm vào đây 2 muỗng canh, tức là 30ml nước giúp cho nó loãng ra hơn tí xíu. Vì mình có cho sầu riêng vào đó, trong sầu riêng nó cũng có một cái lượng nước, vì vậy khi mà mình hấp thì cái bánh Diễm thấy vừa. Nếu mà mình làm cái hỗn hợp này loãng quá thì khi hấp chín cái bánh nó sẽ nhão lắm, không có ngon. Đó, như vậy là rất là chuẩn nè. Về khuôn thì tùy mình thích, mình có thể đổ thành một cái bánh hoặc là những cái bánh nhỏ như vậy. Thì cái ly này cái chiều cao của nó là 3cm và đường kính là 5,5cm, thì Diễm đổ khoảng được 26 cái bánh đó. Mình nên thoa dầu vào khuôn giúp cho khi bánh chín dễ lấy ra hơn. Nếu mà mình sử dụng cái khuôn lớn thì cái đường kính nó khoảng từ 22 cho tới 25cm. Diễm sử dụng cái muỗng này để Diễm đổ những cái lớp và trước khi cho bột vào khuôn thì mình nên khuấy lên cho thật là đều. Mình không cần phải làm nóng khuôn trước mình cho từng lớp màu xanh vào. Mình nên chuẩn bị sẵn nồi nước sôi, khi mà nước sôi rồi thì mình mới cho bột vào trong những cái khuôn. Tại vì nếu mà mình để lâu bột nó bị lắng bên dưới. Đó, nước thật là sôi như vậy thì mình bắt lên mình hấp liền luôn. Và cái thời gian hấp cái lớp đầu tiên này là từ 4 cho tới 5 phút ở cái lửa trung bình ha.
Mình sẽ hấp cho vừa chín tới, mình đừng có nên hấp chín quá thì lúc mà mình lấy bánh ra nó dễ bị tách rời cái lớp, nó không có kết dính. Mình kiểm tra đó, mình thấy nó vừa chín và còn mềm ướt trên mặt như vậy nè, thì mình cho cái lớp màu vàng vào. Lượng bột cho vào khuôn của lớp màu vàng này thì sẽ gấp đôi cái lượng bột lớp màu xanh đầu tiên á, tại vì mình chỉ làm có 3 lớp thôi. Đậy nắp lại và cái màu vàng này mình sẽ hấp lâu hơn. Diễm làm thì có canh thời gian, thấy thời gian hấp 7 phút chính xác thì cái lớp màu vàng này nó chín ngon. Mình cũng có thể kiểm tra ha, mình nên kiểm tra cho chắc ăn. Mình lấy muỗng đó, mình sờ vào mình thấy nó đã đặc lại ha, nhưng mà vẫn còn mềm. Kiểm tra thấy bột chín đạt rồi thì mình cho lớp màu xanh lên cuối cùng. Và đợt này mình hấp thêm 7 tới 8 phút nữa thì bánh chín. Mình nên kiểm tra ha, tại vì cái sửng tre và cái sửng nhôm Diễm nghĩ cái thời gian nó có thể chênh lệch tí xíu. Khi mà mình mở nắp ra đó, cái này là Diễm hấp 7 phút nè, thì mình thấy cái bột nó sẽ phồng lên, nhưng mà mình lấy ra mình để nguội thì nó sẽ co lại. Để bánh ở đây mình lấy tí xíu dầu ăn mình thoa lên trên mặt bánh, giúp cho bánh khi nguội cái mặt nó không có bị khô, nó vẫn giữ độ ẩm và cái bánh mình cầm nó không có bị dính tay. Mình để ở đây cho bánh nó thiệt là nguội ha, bánh nguội thì mình mới lấy ra khỏi khuôn được, còn bây giờ nó rất là mềm luôn. Đây là bánh mà Diễm đã để nguội được 2 tiếng nè. Dưới cái khuôn này khi mình lấy ra thì nó hơi khó tí xíu, nhưng mà mình chỉ cần lấy cái dao đó, mình khơi hết xung quanh cái thành trên của bánh thôi nha. Đó, nhìn vô mình thấy nó đã hở ra được như vậy thì mình sẽ dùng dao mình khơi lên là tự động cái bánh sẽ lấy ra được. Thì có thể chỗ mình khơi nó hơi không được đẹp tí xíu nhưng mà không sao. Câu hỏi mà Diễm hay nhận được cho bánh da lợn này là để trong tủ lạnh có bị cứng hay không? Thì cái bánh da lợn Diễm thấy Diễm thử nhiều công thức rồi, và mình cất vào trong tủ lạnh thì chắc chắn nó sẽ bị cứng. Vì vậy mình làm và mình ăn trong ngày ha, không nên bảo quản trong tủ lạnh. Mình có hâm lại Diễm thấy nó cũng không có ngon như là mình để cái bánh ở bên ngoài nhiệt độ phòng được. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh da lợn thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.